Xin chào mọi người, mình là Nam, giáo viên tới từ trung tâm IELTS Workshop. Và trong video ngày hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu cách để chinh phục đề bài sau nhé. In some countries, celebrities complain about the way the media publicize their private lives. Some people say that they should accept it as part of their fame. Do you agree or disagree? Với dạng đề bài này thì ở phần câu hỏi đuôi chúng ta có câu hỏi là do you agree or disagree, tức là chúng ta đang đối diện với dạng bài opinion essay, đòi hỏi mọi người cần phải đưa ra luận điểm cho hiện tượng được đề ra. Và trong bài sample ngày hôm nay thì mình đã tiếp cận bài này dưới cách viết là totally disagree với ý tưởng được nêu ra, bởi vì theo mình thì việc hình ảnh và đời tư của người nổi tiếng bị công khai bởi truyền thông và mạng xã hội là điều hoàn toàn không nên, và những lý do sẽ được mình làm rõ và nêu ra chi tiết ở trong bài mẫu dưới đây. Alright, vẫn với cấu trúc viết bài cơ bản trong phần thi IELTS Writing Test 2 thì bài viết được chia thành những phần chính là phần Introduction, Body 1, Body 2 and Conclusion. Đầu tiên thì mình sẽ đọc cho các bạn phần bài mẫu mình đã viết cho phần mở bài nhé. Unquestionably, the invasion of celebrities' privacy has been considered a norm in modern day society. As regards, a few of the renowned figures insist that their lives should remain discreet in lieu of being exposed by the press, while some claim it to be something that must be accepted in exchange for their considerable fame. I, however, must disagree with this statement. Với phần mở bài thì nhiệm vụ chính của chúng ta bao giờ cũng là thuật lại và paraphrase lại đề bài. Sau đó, ta có thể diễn giải tiếp và nêu ra quan điểm cá nhân, hoặc đồng ý hoặc không đồng ý, để bài viết của chúng ta được bắt đầu với phần luận điểm chắc chắn và đi thẳng vào vấn đề. Sau đó, trong phần body 1 thì mình đã viết là individuals have pronounced their take on how celebrities should embrace the revelation of their personal lives, and justifiably so. With the expansion of modern social media, we crave each other's secrecy due to our curious nature. And what better way to attract the public's attention other than the true nature of our beloved personages? Consequently, a disproportionate amount of attention has been brought upon entertainers, especially when they are most unguarded, to please the mass audience. This trend has been proven to showcase more harm than good, as with their exclusive world being breached, stars therefore have to endure grave stress and anxiety, worrying about their every move and behavior, owing to the potential presence of paparazzi in almost every corner of their surroundings. Trong phần thân bài thì mình quyết định vào bài với việc nói lên lý do khiến người nổi tiếng bị công khai trên mạng xã hội và giới truyền thông. Tuy nhiên, nối tiếp sau đó mình đã phản bác luôn rằng xu hướng trên có ảnh hưởng xấu tới người nổi tiếng, đặc biệt là tới sức khỏe tinh thần của họ, do luôn phải dè chừng và cảnh giác mọi thứ xung quanh. Ở phần body tiếp theo, mình có viết thêm: Showing my discernment on the subject matter, I believe everyone should be treated with dignity and respect, regardless of their fame and status, rather than being discombobulated for the media enterprises, ratings and traffic. Actors, singers, models all have the right to stay out of the glare of publicity and enjoy their freedom as free men, liberated from the media's eye and public recognition. And we, as respectable fans, should all heed their concerns and provide them with the unbothered life they desire. Furthermore, without succumbing to this pressure and backlash from the media, celebrities can further establish themselves with reassurance and confidence, thus dedicating more to their craft and devoting their contribution to society. For instance, without negative comments or bad reputations, public figures like Oprah Winfrey and Meryl Streep have offered millions of dollars to fundraising campaigns and charity foundations. Ở phần thân bài tiếp theo thì mình tiếp tục đưa ra thêm những luận điểm chứng tỏ tại sao chúng ta không nên xâm phạm quyền riêng tư của người nổi tiếng, đồng thời đưa ra thêm những supporting ideas để củng cố cho ý chính. Thêm vào đó, ở phía cuối đoạn mình cũng có đề cập tới thêm ví dụ về vài người nổi tiếng trong trường hợp cuộc sống riêng tư của họ không bị công khai và chú ý tới quá nhiều thì có thể đem lại những đóng góp và cống hiến lớn cho xã hội như thế nào. Ở phần kết bài thì mình đã viết rất đơn giản thôi, là in conclusion, publicizing famous people's privacy only provides calamities, with their mental health compromised and fundamental rights violated. As humans, they are all entitled to secludeness without suffering from any disturbance from the press and the general public. Phần kết bài thường có nhiệm vụ tóm gọn lại những ý tưởng đã được nêu ra ở những phân đoạn trên, đồng thời củng cố quan điểm của mình về topic vừa rồi. Trong phần này, các bạn nên tránh đưa ra thêm những luận điểm và những ví dụ mới, vì kết bài chỉ có nhiệm vụ là thuật lại những điểm chính đã được chứng minh và được làm rõ ở phần body thôi. Từ đó chỉ nên được dùng để khẳng định lại thay vì được viết thêm quá dài.
Alright, cảm ơn các bạn đã lắng nghe mình trong video vừa rồi. Mình mong sample này có thể giúp các bạn nhìn nhận và tiếp cận dạng bài này nói riêng và dạng bài opinion essay nói chung một cách khoa học và dễ dàng hơn. Once again, I'm Nam and I'll see you guys next time in another video from the IELTS Workshop. Peace.